Chào mừng quý nhà đầu tư và các bạn đã đến với chương trình Maxilex. Tôi là Ngọc Châu, chuyên viên phân tích của công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Hôm nay chúng ta hãy cùng tìm hiểu đôi nét về Vinamilk, một trong những thương hiệu hàng tiêu dùng lớn của Việt Nam. Cùng xem xét bức tranh kinh doanh của doanh nghiệp hiện tại như thế nào, cơ hội đầu tư vào cổ phiếu Vinamilk ra sao, cũng như là những rủi ro cần phải cân nhắc ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh và định giá của doanh nghiệp. Đầu tiên, chúng ta hãy cùng điểm qua những nét chính trong hoạt động kinh doanh của Vinamilk. Thì Vinamilk là công ty sữa và các sản phẩm sữa hàng đầu với thị phần nội địa ở vị trí top 1 trong năm 2023. Theo báo cáo của tổ chức nghiên cứu thị trường AC Nielsen, và ở thị trường quốc tế thì hiện nay Vinamilk cũng đã xuất khẩu sản phẩm đến 60 quốc gia, và trong đó thị trường khu vực Trung Đông và thị trường Trung Quốc là hai thị trường lớn mà công ty Vinamilk đang đẩy mạnh. Bên cạnh xuất khẩu trực tiếp, Vinamilk cũng có các công ty con và công ty liên kết ở một số quốc gia như là Hoa Kỳ, Philippines và Campuchia. Trong năm 2023, Vinamilk nằm trong top 10 thương hiệu mạnh của Việt Nam, và theo Brand Finance thì giá trị thương hiệu của Vinamilk đạt ở mức là 3 tỷ đô la và đứng ở vị trí top 2. Vị thế dẫn đầu của công ty đến từ năng lực sản xuất và hệ thống phân phối rộng khắp. Hiện tại, Vinamilk đang có 250 mã sản phẩm trong danh mục thuộc 4 ngành hàng chính là sữa đặc, sữa nước, sữa công thức và sữa chua. Và công ty hiện có hệ thống 15 trang trại sữa và vận hành 75 điểm thu mua sữa tươi nguyên liệu. Và tổng đàn bò đang được khai thác hiện tại ở mức quanh 140.000 con, và trong đó khoảng 38.000 con là thuộc các trang trại của Vinamilk và Mộc Châu Milk. Sản lượng sữa tươi nguyên liệu của Vinamilk trong năm 2023 đạt mức 408.000 tấn và trung bình 3 năm gần nhất đạt mức 390.000 tấn. Về cơ sở vật chất sản xuất, công ty hiện tại đang vận hành 16 nhà máy sữa tại 4 quốc gia là Hoa Kỳ, Campuchia, Lào và Việt Nam. Ở thị trường nội địa, Vinamilk có hệ thống phân phối đa kênh rộng khắp với hơn 200.000 điểm bán hàng, trong đó có bao gồm 200 nhà phân phối độc quyền, gần 190.000 điểm bán hàng kênh truyền thống, 6.000 điểm bán hàng kênh hiện đại, và Vinamilk cũng tự vận hành 650 cửa hàng chính hãng. Ngoài ra thì trong những năm gần đây, công ty cũng đẩy mạnh kênh thương mại điện tử thông qua trang web của doanh nghiệp. Về cơ cấu cổ đông, cập nhật đến cuối năm 2023 thì 91,5% cổ phần của Vinamilk thuộc về các nhà đầu tư tổ chức, và từ năm 2016 thì Vinamilk cũng không hạn chế tỷ lệ sở hữu nhà đầu tư nước ngoài đối với cổ phần của công ty. Và đến cuối năm 2023 thì 53,9% cổ phần của Vinamilk là thuộc về các nhà đầu tư nước ngoài. Ngoài ra, một điểm đáng lưu ý nữa là 64% cổ phần của Vinamilk là thuộc quyền sở hữu của 3 nhà đầu tư tổ chức lớn là SCIC, F&N Dairy và Platinum Victory. Về hoạt động kinh doanh hiện tại thì trong quý 1, Vinamilk tiếp tục duy trì đà tăng trưởng doanh thu với mức tăng trưởng 1,2% so với cùng kỳ, đạt hơn 14.000 tỷ Việt Nam đồng. Và trong đó thì doanh thu nội địa gần như không thay đổi, trong khi doanh thu tại các thị trường nước ngoài tăng trưởng 7,7%. Và theo chúng tôi thì việc Vinamilk duy trì được doanh thu nội địa không giảm trong bối cảnh thị trường sữa trong nước duy trì đà tăng trưởng âm, cũng như là sự khó khăn trong mảng sữa công thức dành cho trẻ em là rất đáng ghi nhận. Ngoài ra, có thể thấy các thị trường nước ngoài ngày càng có tiềm năng trở thành động lực tăng trưởng mới của Vinamilk khi tỷ trọng doanh thu ngày càng tăng qua thời gian. Những năm gần đây, công ty đã và đang xúc tiến nhiều bước đi để thâm nhập vào thị trường Trung Quốc, như là việc hợp tác với 2 doanh nghiệp phân phối lớn ở Quảng Châu, cũng như là nghiên cứu để ra một số sản phẩm riêng biệt cho từng thị trường, như là sản phẩm sữa chua vị sầu riêng cho thị trường Trung Quốc. Bên cạnh đó thì sản phẩm chủ lực là sữa đặc Ông Thọ từ lâu cũng đã có mặt tại các chuỗi bán lẻ lớn ở Quảng Châu. Trong quý 1 thì biên lợi nhuận của Vinamilk cũng tiếp tục duy trì đà mở rộng lên mức 41,8% và tăng mạnh so với mức 38,7% trong quý 1 2023. Qua đó thì lợi nhuận gộp quý 1 đạt hơn 5.900 tỷ đồng và tăng 9,5% so với cùng kỳ. Với chính sách tồn kho nguyên liệu trước 3 tháng thì chúng tôi cho rằng Vinamilk hiện tại đang hưởng lợi từ mức giá sữa bột nguyên liệu duy trì ở mức thấp từ giữa năm 2023 đến nay.
Trong quý 1 thì các chi phí quản lý và bán hàng của Vinamilk ghi nhận tăng 4,8% so với cùng kỳ. Và chủ yếu là do các chi phí quảng cáo và marketing của Vinamilk tăng lên do Vinamilk tiếp tục duy trì hoạt động là đổi mới nhận diện thương hiệu từ năm vừa rồi. Và lợi nhuận từ hoạt động kinh doanh và lợi nhuận sau thuế của Vinamilk lần lượt đạt hơn 2.700 và 2.200 tỷ Việt Nam đồng, tăng lần lượt 17,3% và 15,8% so với cùng kỳ. Trong bối cảnh thị trường sữa nội địa tiếp tục hồi phục chậm, chúng tôi cho rằng động lực tăng trưởng trong năm 2024 và trong những năm tiếp theo là đến dần chuyển sang các thị trường nước ngoài, đặc biệt là thị trường Trung Quốc. Trong kịch bản cơ sở năm 2024, thì chúng tôi dự phóng khối lượng bán hàng của Vinamilk ở mức 0,5% và mức giá bình quân của Vinamilk có thể tăng trưởng khoảng 2%. Qua đó, doanh thu dự phóng năm 2024 của Vinamilk ở mức khoảng 62.000 tỷ đồng, tăng 2,5% so với năm 2023. Mặc dù Vinamilk đang được hưởng lợi từ mức giá sữa bột nguyên liệu duy trì ở mức thấp, tuy nhiên chúng tôi cho rằng các chi phí về bán hàng và marketing của công ty nhiều khả năng sẽ tăng. Qua đó chúng tôi dự phóng biên lợi nhuận thuần của Vinamilk là tiếp tục duy trì ở mức 14,9% và lợi nhuận sau thuế năm 2024 của công ty dự phóng ở mức quanh 9.200 tỷ Việt Nam đồng, tăng khoảng 3,5% so với năm 2023. Và xa hơn trong giai đoạn 10 năm, chúng tôi dự phóng doanh thu của Vinamilk tiếp tục duy trì được đà tăng trưởng trung bình khoảng 2,5% mỗi năm, với động lực chính sẽ dần chuyển sang các thị trường nước ngoài. Và bên cạnh đó thì các mức biên lợi nhuận thì cũng dần dần được mở rộng, chủ yếu là do các chi phí khấu hao được giảm dần qua thời gian. Về mặt định giá, hiện tại chúng tôi sử dụng phương pháp chiết khấu dòng tiền tự do cho doanh nghiệp SCFF với một số giả định chính như là tỷ suất lợi nhuận yêu cầu ở mức 11% và tỷ lệ tăng trưởng dài hạn sau năm 2034 ở mức khoảng 3% mỗi năm. Thì qua đó hiện tại chúng tôi xác định mức giá hợp lý cho cổ phiếu Vinamilk ở mức 79.500 đồng một cổ phiếu. Và so sánh với thị giá hiện nay thì chúng tôi tiếp tục duy trì khuyến nghị mua đối với cổ phần của Vinamilk. Và bên cạnh cơ hội thì rủi ro cũng là một yếu tố cần cân nhắc. Và trong năm 2024, chúng tôi cho rằng rủi ro chính ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh cũng như định giá của Vinamilk đến từ tình hình vĩ mô thế giới. Các cuộc xung đột hiện nay tại Ukraine cũng như tại khu vực Trung Đông trực tiếp làm gia tăng chi phí vận tải biển, từ đó ảnh hưởng đến chi phí nhập khẩu sữa nguyên liệu của Vinamilk. Bên cạnh đó, sự thay đổi chính sách về lãi suất của các ngân hàng trung ương cũng tác động đến tỷ giá và mặt bằng lãi suất, và qua đó đem đến sự không chắc chắn cho hoạt động nhập khẩu nguyên liệu cũng như là xuất khẩu thành phẩm của công ty. Và ngoài ra thì sự thay đổi về mặt bằng lãi suất cũng sẽ ảnh hưởng đến định giá cổ phiếu doanh nghiệp. Đến đây, thời lượng của chương trình MaxiLex đã kết thúc. Cảm ơn quý nhà đầu tư và các bạn đã quan tâm theo dõi. Quý nhà đầu tư và các bạn hãy đăng ký kênh và bấm chuông để nhận được những thông báo mới nhất từ chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại quý nhà đầu tư trong các số tiếp theo của chương trình MaxiLex.